các bạn thân mến, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình lại tiếp tục hướng dẫn các bạn một mẫu hộp nữa. Mẫu hộp này mình làm hình vuông các bạn nhé. Kích thước của nó mình làm là 5.9 cm. Các cạnh đều bằng nhau các bạn ạ. Đây là phần lõi hộp, còn phần ngoài của hộp mình sẽ hướng dẫn các bạn sau nhé. Bây giờ các bạn cùng cắt theo mình. Vì không muốn mất thời gian của các bạn nên mình đã vẽ sẵn. Đây là phần lõi hộp mình cũng đã hoàn thiện xong các bạn. Bây giờ tiếp tục mình sẽ hướng dẫn các bạn làm phần vỏ ngoài của hộp nhé. Mình cũng đã kẻ sẵn trên giấy rồi. Các bạn nhìn theo kích thước của mình và cách vẽ của mình để cùng vẽ nhé. Kích thước của nó là 6 x 6 cm nhé các bạn. Và những cái điểm mà nhỏ ngoài là 1 cm các bạn nhé. Bây giờ các bạn cũng cắt theo mình luôn. Khi cắt xong thì các bạn có thể dễ hình dung hơn.
Như vậy là mình cũng đã cắt xong. Bây giờ các bạn dùng keo để dán lại. Phần ngoài của hộp mình cũng đã hoàn thiện xong rồi đấy các bạn. Các bạn cũng có thể sử dụng băng keo hai mặt để dán các bạn nhé. Với mình dán keo sữa nên nó hơi ướt và lâu khô hơn chút xíu. Các bạn cắt bỏ cái phần dư thừa ở phần hộp này tí nữa. Các bạn bỏ phần lõi hộp lúc nãy đã làm cho vào nhé. Như vậy là các bạn cũng đã hoàn thiện xong chiếc hộp của mình rồi. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành với mình. Tạm biệt các bạn.